các bạn, lại là mình đây. Hôm nay mình muốn ngồi xuống cùng các bạn và chúng ta cùng tâm sự về tập cuối của Charlotte với tựa đề Kỷ niệm mãi về sau. Sau bao nhiêu biến cố, sau những mất mát đau đớn ở tập trước, Yu Otosaka đã đưa ra quyết định thay đổi cả cuộc đời cậu và thế giới. Cậu hứa với Nao sẽ trở về, nhưng trước đó bản thân cậu phải cướp hết mọi năng lực đặc biệt trên trái đất. Không phải vì muốn trở thành anh hùng, mà vì Yu không muốn bất kỳ ai nữa phải chịu đựng nỗi đau như Ayumi, như Kumagami hay những người có năng lực đang bị lợi dụng, bị vây bắt ngoài kia. Ngay sau lời hứa ấy, Yu lên máy bay và rời khỏi Nhật Bản, một mình bước vào hành trình dài. Quốc gia đầu tiên mà cậu đặt chân tới là Philippines. Mục tiêu trước mắt là phải tìm được người có khả năng định vị để cậu có thể thuận lợi tìm ra những người sở hữu năng lực mà không tốn nhiều thời gian. Nhờ có những ghi chú của Nao, Yu đã bớt khó khăn trong việc giao tiếp với người nước ngoài. Xuống sân bay, tìm tới những con phố lạ. Bước đầu là cậu cần thu thập danh sách những người có năng lực. Yu mua nó từ một người lạ. Cậu quyết định tìm tới tên thủ lĩnh, nắm giữ nhiều thông tin hơn và đã có thể biết được tên của người có khả năng định vị. Yu đã có được năng lực đó và kể từ giờ, mỗi khi nhìn vào bản đồ là cậu có thể nhìn ra bất kỳ vị trí người sở hữu năng lực nào. Yu bắt đầu càn quét khu vực của đất nước này và nhanh chóng di chuyển tới địa điểm tiếp theo, đó là miền Bắc Nam Phi. Yu bước tới một khu bỏ hoang, nơi đây có vài tên đang ẩn náu. Cậu không mở được cánh cửa vì nó đã bị khóa, nhưng vẫn nhớ ra mình có khả năng của Takazo, di chuyển tức thời, và cậu đã tận dụng năng lực đó với khoảng cách đủ xa để phá cửa. Yu tiếp tục hành trình, và giờ đây cậu đã nổi tiếng tới mức có cả biệt danh Độc Nhãn Tử Thần. Thi thoảng, đôi lúc cậu vô tình sử dụng năng lực của người khác mà không hay. Đó là một dấu hiệu cho thấy tình hình có thể trở nên tồi tệ hơn, vì số lượng năng lực mà cậu sở hữu ngày càng nhiều. Em đã lấy hết năng lực của một nước khác nữa rồi anh hai ạ. Em cũng lấy được năng lực phiên dịch ngôn ngữ và năng lực không ngủ mà vẫn tỉnh táo hành động được. Tuyệt thật đấy, nhưng mà đừng làm quá sức đấy. Yu à? Không, em phải mau chóng hoàn thành nước tiếp theo. Thời gian là vàng bạc. Đúng nhỉ? Có thể sẽ rất khó khăn, nhưng trước khi mất năng lực thì trông cậy ở em. Vâng. Yu tiếp tục ở quốc gia tiếp theo. Cậu sở hữu thêm một năng lực rất đặc biệt, đó là có thể khiến căn bệnh trở nên tệ hơn. Nghe thì có vẻ nguy hiểm, nhưng đối với cậu lại đặc biệt hữu ích. Cụ thể là khi một người được coi là nhiễm bệnh nhưng năng lực thì chưa phát tác, thì họ vẫn chưa thực sự sở hữu năng lực. Điều đó khiến Yu chưa thể đoạt lấy năng lực của họ như mong muốn. Vì vậy, cậu có thể dùng năng lực để khiến căn bệnh phát tác tới mức mong muốn. Khi đó Yu có thể dễ dàng chiếm lấy những năng lực đó. Những người đó gọi là carrier, và một quốc gia nữa cũng đã được Yu lấy đi hết năng lực. Tới miền Đông Ấn Độ, Yu bị tập kích bất ngờ. May mắn thay, cậu có khả năng tự tạo ra lớp khiên phòng thủ, nhờ vậy mà không bị trúng đạn. Năng lực sở hữu ngày một nhiều, và cậu đã có dấu hiệu xuống sức rõ rệt. Yu cũng gặp một người có năng lực vô cùng hữu ích, đó là có thể chữa lành mọi vết thương. Tuy vậy, nhưng cậu vẫn buộc phải hoàn thành sứ mệnh của mình. Trong phút chốc, cậu đã nghĩ rằng bản thân có thể đặt tay lên mắt phải để có thể chữa lành cho chính mình, từ đó có thể sử dụng lại năng lực nhảy thời gian để cứu anh Kumagami. Nhưng cậu vẫn quyết tâm rằng bản thân sẽ không tùy tiện quyết định như vậy nữa, vì mỗi lần thay đổi quyết định, số phận của cậu lẫn mọi người có thể thay đổi rất nhiều. Mình sẽ biến thế giới này không còn người sở hữu năng lực. Đó là sứ mệnh duy nhất của mình. Yu tới một thành phố ở Cuba. Tại đây, cậu tạm dừng chân để nghỉ ngơi trong một tòa nhà. Khoảnh khắc anh trai cậu, Shunsuke, gọi điện hỏi thăm, Yu dường như mất kiểm soát và hét lên. Cậu phá hỏng điện thoại và năng lực băng hoại vô tình được kích hoạt. May mắn là vẫn chưa nguy hiểm tới tính mạng. Anh Shunsuke và mọi người lúc này ở nhà vô cùng lo lắng cho Yu. Yu cũng suýt chút nữa đã tấn công người vô tội. Số lần cậu mất kiểm soát ngày một tăng lên. Đúng vậy, bình tĩnh lại, mình không được giết ai cả. Yu tiếp tục tới miền Tây Ả Rập Xê Út. Cậu đã đuối sức đi rất nhiều, nhưng vẫn cố gắng uống thuốc và cầm cự. Nhưng cơn buồn ngủ là không thể tránh khỏi. Khi tỉnh dậy, dường như cậu vẫn chưa hề cảm nhận được rằng trong vô thức, bản thân đã tiêu diệt toàn bộ nhóm khủng bố lẫn thủ lĩnh đang được nhắc tới trên truyền hình. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Cái gì? Mình làm sao vậy? Không ổn rồi, ký ức của mình đang trở nên hỗn loạn. Quả nhiên là không nên ngủ. Tới miền Nam nước Ý,
cậu đã dần mất đi nhận thức về hiện tại. Khoảnh khắc ấy, Yu nhìn vào tập ghi chú của Now. Cậu may mắn giữ lại được chút tỉnh táo và tiếp tục sứ mệnh. Đúng vậy, mình đã hứa rằng sẽ lấy đi tất cả các năng lực trên thế giới rồi quay trở lại với cậu ấy. Cậu ấy ư? Là ai nhỉ? Là người rất quan trọng với mình, vậy mà mình không thể nhớ ra được. Cậu chu du khắp nơi, tới nhiều quốc gia khác nhau và tiếp tục sứ mệnh của mình. Cái tên độc nhãn, một mắt giờ đây nổi danh hơn bao giờ hết. Tới ngoại vi bang Arizona, Yu gần như không còn ký ức về sứ mệnh tươi đẹp. Thay vào đó là một sự chán nản, mệt mỏi, bủa vây. Mệt mỏi quá, không muốn làm nữa. Đứa nào lại nghĩ ra cái nhiệm vụ lớn như thế này? Và tại sao mình lại phải là người đi thực hiện chứ? Đủ rồi đúng không? Tôi mệt mỏi lắm rồi. Ai đó làm thay tôi đi. Mình vừa nghĩ ra điều thú vị. Có khi nào mình nên thống trị cả trái đất này nhỉ? Có quyền lực tuyệt đối mà. Ta là thượng đế. Ta sẽ quyết định mọi thứ. Quyết định như vậy đi. Rồi tập ghi chú của Now mà Yu luôn mang theo bên mình lại rơi ra một lần nữa. Thứ gì đây? Thật bẩn thỉu. Yu đã tập ghi chú văng ra xa, nhưng chính cậu sau đó cũng không hiểu được vì sao mình lại vô tình làm vậy. Tại sao mình lại hối hận vì đá thứ này? Tại sao mình lại khóc vì nó? Chuyện gì đây? Mình vẫn phải tiếp tục cố gắng sao? Phải chăng kỷ vật của Now là thứ giúp cậu luôn giữ được chút lý trí còn sót lại trong những giây phút quan trọng nhất? Vì vậy, dẫu cho có mệt mỏi tới nhường nào, cậu vẫn tiếp tục tiến bước. Yu tới Siberia, rồi Campuchia, rồi Thổ Nhĩ Kỳ, rồi Đông Nam nước Úc. Cuối cùng, cậu dừng chân tại Bắc Kinh, Trung Quốc. Đây là điểm đến cuối cùng, nơi cậu phải cướp đoạt một năng lực còn lại duy nhất. Yu đã kiệt quệ, bị một kẻ lưu manh bắn lén nhiều mũi tên. Tưởng chừng sẽ là một bi kịch, nhưng không. Một cô bé bỗng xuất hiện với mong muốn ngăn cản tên lưu manh để bảo vệ Yu. Không được bắt nạt kẻ yếu. Bắt nạt kẻ yếu? Mày có biết nó là ai không hả? Không biết, nhưng cũng không được làm vậy. Đầu của thằng nhóc đó rất có giá. Chỉ cần bắt được hắn thì sẽ có cả đống tiền. Kể cả vậy cũng không được. Vậy thì tao sẽ cho mày nếm mùi đau đớn luôn. Thích làm gì thì làm. Tôi tuyệt đối không tránh đâu. Tên lưu manh bắn mũi tên lao tới cô bé, nhưng may mắn thay, Yu đã kịp thời ngăn cản. Đừng bảo là năng lực cuối cùng là sức mạnh của lòng dũng cảm mà, nhưng liều lĩnh quá đấy. Em suýt chút nữa thì mất mạng đó. Em về nhà đi. Không được. Em là cô gái rất dũng cảm, vì vậy em nên bước tiếp trên con đường của riêng mình. Vậy thì em sẽ gọi người tới giúp đỡ. Em nhất định sẽ quay trở lại. Yu lấy năng lực của cô bé, nhưng chính cô bé cũng rất dũng cảm khi đã sẵn lòng cứu giúp cậu tới vậy. Giờ đây, cậu đã chính thức hoàn thành nhiệm vụ cao cả của mình. Kết thúc rồi, lời hứa mình phải quay lại. Đã kết thúc rồi, mình phải quay trở lại. Mình đã hoàn thành mọi thứ, phải quay trở lại. Quay trở lại. Quay về đâu? Phải quay trở lại. Mình phải giữ lời hứa. Trong khoảnh khắc cậu gục xuống vì kiệt sức, Yu vẫn nắm chặt lấy tập giấy ghi chú đã nhàu nát. Anh Shunsuke đã kịp thời có mặt và đưa cậu trở về quê hương. Tỉnh lại rồi à? Cậu đã vất vả rồi. Cậu đã giữ lời hứa nhỉ? Tuy không nguy hiểm tới tính mạng, nhưng cậu nên tĩnh dưỡng trong một thời gian. Với cả cậu là ai vậy? Yu đã trải qua một quãng thời gian rất khó khăn và cậu đã phải đánh đổi sức lực của mình rất nhiều. Điều đó hẳn đã khiến tình trạng của cậu tệ đi. Giờ đây cậu chưa thể nhớ ra Now là ai, dù cô bé có nói rằng đó là người yêu của cậu, là người đã từng hứa sẽ đợi cậu trở về và hai người sẽ thành một đôi. Now có chút bất ngờ, cũng có chút buồn, nhưng cô bé cũng hiểu và thông cảm cho Yu, vì hẳn là cậu đã rất vất vả và có thể may mắn quay trở về lành lặn. Ra là vậy à? Mà cũng phải thôi. Cậu đã lấy hàng ngàn, hàng vạn năng lực, nên áp lực lên não cũng không nhỏ đâu nhỉ. Nói được cũng là tuyệt vời lắm rồi. Tôi là người yêu của cậu. Người yêu? Cho dù tôi không nhận ra cậu ư? Đau đớn thật, hơn cả mình tưởng tượng. Tôi vừa làm cậu buồn sao? Đúng vậy. Bởi vì chúng ta cùng học một lớp, đã trải qua cuộc đời cao chung cùng nhau ở trong hội học sinh mà. Và trước khi cậu đi, cậu đã hứa với tôi rằng chúng ta sẽ thành một cặp. Xin lỗi, tôi không nhớ được gì cả. Thẻ ghi chú đó là tôi làm đấy. Vậy cậu vẫn giữ nó đến cuối cùng nhỉ? Nó có ích cho cậu không? Cậu làm nó sao? Ờ. Với tôi, thứ này như bùa hộ mệnh vậy.
là thứ duy nhất mà tôi không thể rời xa được, cho dù nó bị bẩn và rách gần hết thế này. Cảm ơn cậu nhiều lắm. Nếu như cậu quay lại chỉ vì thứ như này thì tôi không thể hạnh phúc hơn. Tôi lại làm cậu buồn nữa sao? Không, tôi rất vui. Chỉ vậy thôi. Cho dù không hiểu lắm, nhưng đừng khóc nhé. Không thể được, Otosaka Yu, mừng anh trở lại. Và như vậy, hành trình của Yu và mọi người đã khép lại. Họ đã hoàn thành sứ mệnh vô cùng cao cả, góp phần thay đổi tương lai của vô số những người sở hữu năng lực, những thanh niên trẻ và thậm chí là cả nhân loại. Yu là minh chứng hoàn hảo cho sự trưởng thành. Từ chàng trai ích kỷ ban đầu, cậu trở thành người gánh vác gánh nặng của cả thế giới, điều mà chỉ có bản thân cậu làm được. Cậu rất sợ đánh mất đi bản thân mình, cậu quên đi Now và những ký ức tươi đẹp, nhưng vẫn chọn bước tiếp đến cùng. Với Yu, có lẽ chọn hy sinh vì người khác cũng chính là niềm vui dành cho bản thân mình. Now vẫn là chỗ dựa thầm lặng, là người trông ngóng Yu từng ngày vì lời hứa. Tình yêu lặng thầm của cô ẩn chứa qua từng cử chỉ, hành động, trang ghi chú đã soạn cho Yu và lời hứa sẽ đợi cậu trở về. Đó là những biểu tượng của tình yêu thực sự. Cô bé cũng chọn cách đối diện vì tình yêu của mình, vì người mà cô tin tưởng ngay từ thuở ban đầu. Dù hiện thực có phũ phàng, dù Yu có mất trí nhớ đi chăng nữa, vì Now tin rằng những ký ức mới mẻ hơn, hạnh phúc hơn sẽ lấp đầy những khoảng trống. Tập cuối của Charlotte không phải là kết thúc có hậu hoàn hảo, nhưng nó đã rất ấm áp theo cách riêng. Yu đã cứu thế giới, nhưng quan trọng hơn, cậu đã cứu rỗi chính bản thân mình khỏi con người ích kỷ ngày xưa. Và Now, cô ấy dạy chúng ta rằng tình yêu thật sự là ở lại với người mình thương, dù cho mọi thứ có thay đổi. Bạn nghĩ sao về hành trình của Yu? Bạn có từng nghĩ hay dám hy sinh vì ai đó đến mức đánh mất một phần của chính mình không? Hãy bình luận bên dưới chia sẻ với mình nha. Nếu bạn thấy video này chạm đến góc nào đó trong tim mình, đừng quên like, đăng ký và bấm chuông thông báo để cùng mình chiêm nghiệm những bộ anime tiếp theo nha. Cảm ơn bạn đã theo dõi tới phút cuối. Xin chào và hẹn gặp lại.